thầy của tôi, của chúng ta đã lại bộ hành, vẫn ánh mắt đầy định lực của một thánh nhân, vẫn dáng người nhỏ nhắn nhưng đầy mạnh mẽ, vẫn lời nói đầy từ bi và trí tuệ đó, vẫn như ngày nào. Giờ đây vũ trụ tâm linh và hàng triệu con người yêu quý, kính trọng và ca ngợi Ngài vẫn vẹn nguyên cảm xúc như những ngày đầu. Nhiều người hỏi tại sao Ngài không ẩn tu mà lại đi ra chốn nhân gian đầy phức tạp. Xin thưa rằng tu sĩ mới ẩn tu. Các bạn có thấy vị Phật nào ẩn tu không? Vì điều vi diệu của một vị Phật đó chính là lan tỏa, giáo hóa và độ hóa chúng sinh. Nên khi thành Phật, Ngài chắc chắn phải đi. Con không phải là sư, không là thầy, không là gì cả. Vì Ngài ấy chính là Phật, hoàn hảo đoạn đầu, hoàn hảo đoạn giữa và hoàn hảo đoạn cuối. Hôm nay nhìn ngắm Ngài thôi, đừng nói gì thêm nữa nhỉ. Chỉ thế thôi đã thấy hạnh phúc đến lạ rồi. A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đầu Đà Minh Tuệ Phật. Chúc phúc lành cho bạn và toàn bộ chúng sinh trong sâu thẳm tâm thức của tâm linh. A Di Đà Phật.